Cập nhật tình hình căng thẳng ở chảo lửa Đông Âu. Nga tuyên bố đánh chặn cuộc tấn công quy mô lớn bằng UAV của Ukraine vào Crimea. Belarus bác bỏ vụ máy bay mắt thần Nga bị tập kích. Chuyên gia chỉ ra Mỹ muốn mở ra mặt trận thứ hai chống Nga thông qua chuyến đi Trung Á. Ba Lan cảnh báo tham vọng lãnh thổ của ông Putin vượt ngoài Ukraine. Ukraine nói Nga thiếu quân để mở mặt trận mới ở Moldova. Tin tức đáng chú ý khác, quan chức Trung Quốc nói Bắc Kinh sẽ đẩy nhanh tiến trình thống nhất đảo Đài Loan. Hàng nghìn công nhân Sri Lanka đình công biểu tình phản đối tăng thuế. Ký ức kinh hoàng của những người sống sót trong thảm kịch tàu hỏa ở Hy Lạp. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế, những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng các tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chiến sự ở Đông Âu tiếp tục có những diễn biến mới đáng chú ý. CNN đưa tin hôm 1 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố quân đội nước này đã ngăn chặn một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV quy mô lớn vào bán đảo Crimea. Moscow đã đơn phương sáp nhập khu vực này từ Ukraine vào năm 2014, bất chấp sự phản đối của cộng đồng quốc tế. Phía Moscow nêu rõ, 6 phương tiện tấn công không người lái của Ukraine đã bị hệ thống phòng không Nga bắn hạ. 4 UAV khác đã bị hệ thống tác chiến điện tử vô hiệu hóa. Bộ Quốc phòng Nga cho biết không có thương vong xảy ra. Phía Moscow không công bố bất kỳ bằng chứng nào về vụ việc trên, cũng không báo cáo thông tin chi tiết về địa điểm đã tiêu diệt UAV của Ukraine. Cũng trong ngày 1 tháng 3, hãng tin địa chính trị và quân sự Geo Insider dẫn lời các nhân chứng cho biết đã nghe thấy các vụ nổ ở thị trấn Bachchisarai, thành phố Sevastopol và Zanta của Crimea. Trước đó một ngày, Nga cũng tuyên bố hệ thống tác chiến điện tử của nước này đã ngăn chặn các máy bay không người lái của Kiev cố gắng tấn công Krasnodar và vùng lân cận Adinki ở phía tây nam nước Nga. Moscow cũng tuyên bố máy bay không người lái của Ukraine đã bị rơi ở gần Kolyma thuộc Moscow. Truyền hình nhà nước ở Belarus hôm 1 tháng 3 đã bác bỏ tuyên bố của phe đối lập lưu vong về việc nhóm này đã tập kích máy bay mắt thần A-50 của Nga. Trước đó, một nhóm hoạt động chống chính phủ Belarus nói rằng họ đã tấn công máy bay Beryl A-50 của Nga bằng máy bay không người lái khi nó được triển khai tại một sân bay gần thủ đô Minsk. Tuy nhiên, trong một video ngắn có nội dung chính là chấm dứt giả tạo, đài truyền hình nhà nước Belarus đã chứng minh chiếc máy bay A-50 vẫn còn nguyên vẹn. Nhân vật trong video bình luận, như mọi người thấy đấy, máy bay vẫn đang thực hiện nhiệm vụ trong khuôn khổ các hoạt động hợp tác của nhóm đồng minh Nga-Belarus, nó vẫn còn nguyên vẹn. Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine, đã có một số hành động phá hoại được ghi nhận ở Belarus và các khu vực của Nga giáp với Ukraine. Hôm 1 tháng 3, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nói rằng Hoa Kỳ không có bằng chứng nào cho thấy Tổng thống Vladimir Putin sẵn sàng tham gia vào các cuộc đàm phán hòa bình hợp pháp. New York Times cho biết đánh giá trên được ông Blinken đưa ra khi thăm Uzbekistan trong khuôn khổ chuyến công du Trung Á. Trong đó, vị Ngoại trưởng đã nhấn mạnh, câu hỏi thực sự là liệu Nga có sẵn sàng chấm dứt hành vi gây hấn của mình hay không? Được biết, trong chuyến thăm khu vực Trung Á, Ngoại trưởng Blinken đã nỗ lực hối thúc Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan tuân thủ các biện pháp trừng phạt mà phương Tây áp lên Nga, đồng thời không hỗ trợ cho cỗ máy xung đột của Moscow. Trong một cuộc họp riêng với Tổng thống Uzbekistan, Shavkat Mirziyoyev và quyền Bộ trưởng Ngoại giao Batyar Saidov, ông Blinken đã cam kết với sự ủng hộ không ngừng của Hoa Kỳ đối với chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của Uzbekistan. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Ned Price cho biết sau đó tại một cuộc họp báo. Ngoại trưởng Hoa Kỳ cũng đã gặp Tổng thống Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev và tiếp tục khẳng định Mỹ sẽ hỗ trợ quốc gia này trong công cuộc đảm bảo độc lập, toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã hoàn thành chuyến công du Trung Á kéo dài 2 ngày tới Kazakhstan và Uzbekistan. Sputnik News đã dẫn lời các chuyên gia cho rằng chuyến đi của ông Blinken đặt mục tiêu mở ra mặt trận thứ hai chống Nga, sau cùng nỗ lực này sẽ thất bại. Mỹ đã công bố gói viện trợ trị giá 25 triệu đô la Mỹ để các nước Trung Á dần đa dạng hóa hoạt động thương mại, không quá phụ thuộc vào Nga.
Ông Blinken nói rằng Mỹ nhận thức rõ hậu quả lan rộng từ hành động gây hấn của Nga và đang làm mọi thứ để giảm thiểu điều đó. Washington cũng hứa tạo nhiều cơ hội phát triển cho các đối tác Trung Á. Tiến sĩ Stanislav Britchin, một nhà nghiên cứu cấp cao tại Trung tâm Nghiên cứu hậu Xô Viết tại Viện Kinh tế Thế giới cho biết, mục đích chuyến đi của ông Blinken rất rõ ràng, trong đó tập trung xoáy vào các tình huống địa chính trị trong khu vực. Đầu tiên và quan trọng nhất, cuộc khủng hoảng Ukraine đã tạo cơ hội tuyệt vời để các nước phương Tây đối thoại với các nước láng giềng của Nga, chủ yếu sử dụng chiến thuật cây gậy. Dưới chiều bài nói về hợp tác và tầm quan trọng của đối thoại, Mỹ muốn các nước ngầm hiểu rằng điều quan trọng là không được giúp Nga tránh các biện pháp trừng phạt và giảm hợp tác với nước này, nếu không họ sẽ hứng chịu các đòn trừng phạt thứ cấp. Đây là nước cờ chính của phương Tây, ông Britchin phân tích. Theo học giả này, kể từ khi Mỹ đóng cửa căn cứ quân sự cuối cùng ở Trung Á vào năm 2014, thì những lời hối thúc các nước bất hợp tác với Nga không có quá nhiều tác dụng, vì phương Tây không thể đưa ra những hứa hẹn về cơ hội hợp tác kinh tế, dự án hội nhập sâu rộng hoặc củng cố cấu trúc an ninh khu vực. Theo ông Britchin, chiến lược của Mỹ nhằm cố gắng đẩy Nga và Trung Quốc ra khỏi khu vực là một ý tưởng hoàn toàn bất khả thi và viển vông, bởi vì phương Tây đơn giản là không thể chen chân vào vị trí của hai nước do thực tế địa lý và lịch sử. Phương Tây không thể là người bảo đảm an ninh, điều này đã được chứng minh một cách hoàn hảo bởi các sự kiện vào tháng 1 năm 2022. Khi đó, khủng hoảng xảy ra ở Kazakhstan chỉ kết thúc nhờ sự hỗ trợ của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể và quyết định chính trị của giới lãnh đạo Nga, nhà quan sát lưu ý thêm. Ông Britchin khẳng định, nhìn chung, chuyến đi của ông Blinken chỉ là trò chơi chính trị. Mỹ cũng không thể dùng sức mạnh kinh tế của mình để buộc các quốc gia Trung Á thay đổi hướng đi. Tất cả những gì Washington có thể lấy ra để răn đe là áp lực chính trị. Ông Andrei Grozin, một chuyên gia kỳ cựu về Trung Á tại Viện Cộng đồng các quốc gia độc lập có trụ sở tại Moscow, nhấn mạnh Hoa Kỳ chỉ quan tâm tạo ra sự hỗn loạn ở các khu vực giáp biên giới với Nga, bao gồm Nam Caucasus và Trung Á. Những nỗ lực lôi kéo Georgia mở mặt trận thứ hai đã bị đình trệ và không đạt được kết quả gì. Vì vậy, ông Blinken đã đến Trung Á. Rõ ràng là Mỹ sẽ không thể tách các nước này ra khỏi Nga. Tuy nhiên, Washington vẫn muốn thử, vì ít nhất họ cũng có thể khuấy động một số căng thẳng, khiến Moscow phân tâm. Ông Grozin kết luận. Hôm 1 tháng 3, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã nói rằng Nga nên rút quân khỏi Ukraine để có thể thúc đẩy tiến trình đàm phán hòa bình, theo Anadolu cho biết. Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Thủ tướng Latvia Krišjānis Kariņš, ông Scholz đã tái khẳng định sự ủng hộ của Đức đối với Ukraine và kêu gọi Nga thực hiện các bước cần thiết vì hòa bình. Vị lãnh đạo nhấn mạnh, rõ ràng là Nga đã tấn công Ukraine và Nga là quốc gia cần chủ động ngay bây giờ. Nước này cần tiến thêm một bước để có thể đạt được hòa bình. Điều cần thiết là phải rút quân khỏi nước láng giềng. Khi được hỏi về những cảnh báo của Ukraine về một cuộc tấn công quy mô lớn tiềm tàng của Nga và việc Kiev không ngừng kêu gọi viện trợ thêm khí tài và đạn dược, ông Scholz đã hứa sẽ tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Chúng tôi sẽ làm hết sức mình giúp Ukraine nhận được mọi thứ cần thiết để phòng vệ. Đức sẽ đảm bảo đẩy mạnh sản xuất đạn dược. Như đã nói, chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine đến khi nào còn cần thiết, ông khẳng định. Trong cuộc phỏng vấn với The National News, ông Andrian Kubicki, Tổng lãnh sự Ba Lan tại New York đã cảnh báo Tổng thống Vladimir Putin sẽ mở rộng các mục tiêu quân sự của mình ở Ukraine, bao gồm khả năng chinh phục thêm lãnh thổ từng là một phần của Liên Xô cũ. Ông Kubicki lưu ý thêm, Moscow hiện không có khả năng quân sự để tấn công Ba Lan hay bất kỳ quốc gia NATO nào khác. Tuy nhiên, ông Putin có tham vọng đế quốc lâu dài và đang tìm cách khuấy động các vùng đất lân cận. Nga cố gắng giành lấy khu vực mà họ tuyên bố là của mình. Đó là một quá trình không ngơi nghỉ. Nếu chúng ta cho phép Nga tiến những bước nhỏ về phía trước, thì cuối cùng họ sẽ gõ cửa nhà của chúng ta, vị đại sứ cảnh báo. Theo The National News, ông Putin chưa bao giờ chấp nhận việc Liên Xô tan rã và mô tả sự sụp đổ của Liên bang Xô Viết là một thảm kịch lớn của thế kỷ 20. Ba Lan ngày nay là thành viên của EU và Liên minh NATO, nhưng sau Thế chiến thứ hai, nước này nằm dưới sự cai trị của chính phủ Cộng sản đồng minh với Moscow cho đến khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1989. Ông Kubicki nói, Nga có thể có một cái tên khác, nhưng tham vọng của họ thì vẫn vậy. Pawel Markiewicz, chuyên gia phân tích chính trị của Viện các vấn đề quốc tế Ba Lan cho biết, Warsaw có lý khi nghi ngờ Moscow giữa lúc quốc gia này đang tìm cách mở rộng sức ảnh hưởng bằng vũ lực. Ba Lan có chung biên giới với Ukraine, Belarus và vùng lãnh thổ tách rời Kaliningrad của Nga trên biển Baltic. Bất kỳ nỗ lực nào của Nga nhằm giành lại lãnh thổ từ Ba Lan đều sẽ đặt Moscow vào thế đối đầu trực tiếp với NATO, liên minh quân sự được thành lập trên nguyên tắc phòng thủ tập thể.
Ở diễn biến khác, một quan chức cấp cao của Ukraine nói rằng Nga không thể đóng đủ quân ở Transnistria, khu vực ly khai của Moldova, để mở ra một mặt trận mới trong cuộc chiến chống lại Ukraine, theo thông tin được Sky News đăng tải hôm 1 tháng 3. Bộ Quốc phòng Nga gần đây tuyên bố Ukraine đang lên kế hoạch tấn công Transnistria trong trang phục giống binh lính Nga. Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho rằng đây có thể là dấu hiệu cho một chiến dịch cờ giả của Nga. Tuy nhiên, theo bà Natalia Humeniuk, phát ngôn viên của Bộ Chỉ huy Lực lượng tác chiến miền Nam Ukraine nhận định, Moscow không thể vận chuyển đủ số lượng binh lính đến khu vực Transnistria để tiếp tục gây hấn với Ukraine. Lý do là để tiến hành kế hoạch đó, Moscow sẽ phải đi qua NATO hoặc không phận Ukraine. Theo báo cáo của Ukrinform, bà Humeniuk còn tự tin rằng lực lượng kiểm soát biên giới Ukraine ở trong khu vực đủ mạnh để đối phó nếu Nga thực sự tiến hành một động thái liều lĩnh như vậy. Bà Humeniuk cũng nói rằng Moscow đang thổi phồng năng lực của binh lính ở Transnistria. Các lực lượng Nga đang tập trung trên lãnh thổ Transnistria rất có thể đang ngạc nhiên với những thông tin về sức mạnh của họ mà Moscow đang lan truyền, nữ quan chức bình luận. Đáng chú ý, công tố viên hàng đầu của Tòa hình sự quốc tế đã đến Ukraine hôm 28 tháng 2, bắt đầu điều tra những đợt tấn công tên lửa và UAV nhắm vào hệ thống điện và các cơ sở hạ tầng khác của Ukraine, khiến hàng trăm người tử vong và hàng triệu người thiếu thốn điện nước. Nga khẳng định đã dùng vũ khí tầm xa chính xác tấn công các mục tiêu hợp pháp để phi quân sự hóa Ukraine. Tuy nhiên, Kiev cho rằng các cuộc tấn công nhằm làm suy sụp tinh thần kháng cự của người dân. Các công ước Geneva và nhiều nghị định thư bổ sung được soạn bởi các tòa án quốc tế khẳng định rằng những bên liên quan trong xung đột quân sự phải phân biệt giữa mục tiêu dân sự và mục tiêu quân sự. Việc tấn công vào mục tiêu dân sự là hoàn toàn bị cấm. Công tố viên hàng đầu của Tòa hình sự quốc tế Karim Khan nói rằng, nói chung, chúng tôi nhìn thấy một hệ thống với số lượng, quy mô, chiều sâu của các vụ tấn công vào lưới điện của Ukraine. Chúng tôi sẽ tìm hiểu vì sao hành động này xảy ra, liệu các mục tiêu có hợp pháp hay không. Nói với một nhóm nhỏ phóng viên ở phía trước một tòa chung cư đổ nát ở thị trấn Vyhorod gần thủ đô Kiev, công tố viên Karim Khan nói rằng địa điểm ông đang đứng từng hứng chịu tên lửa Nga vào tháng 11 năm ngoái, khiến 8 người dân thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Chưa rõ liệu có phải tên lửa nhằm vào một cơ sở điện gần đó nhưng đã trượt mục tiêu hay không. Chúng tôi cần phải tìm ra một tư duy hệ thống đứng sau những vụ việc này để chứng minh nó không phải là một hành động tấn công đơn lẻ, ông Khan nói. Công việc của Tòa hình sự quốc tế và hệ thống tư pháp Ukraine vô cùng khổng lồ khi xung đột với Nga bùng nổ hơn một năm và chưa có dấu hiệu sớm ngừng lại. Hơn 70.000 cáo buộc về hành động tội ác chiến tranh đã đưa ra, tạo nên khối lượng công việc đồ sộ cho tòa án Ukraine và quốc tế. Nhiều vụ án sẽ mất nhiều năm để xử lý. Khi phóng viên đặt câu hỏi liệu quy trình xét xử có phải quá dài, quá mệt mỏi, quá gian nan để bù đắp cho sự đau khổ của nạn nhân hay không, vì sao công lý bị trì hoãn như vậy, ông Khan nói rằng điều mọi người mong muốn không phải là một thắng lợi đau khổ. Ông hứa sẽ đẩy nhanh tiến độ điều tra và thu thập bằng chứng, dù đó là công việc cực kỳ phức tạp. Ngày 28 tháng 2, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã bắt đầu chuyến thăm 3 ngày tới Bắc Kinh. Theo ông Qui Hongjiang, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu châu Âu, Viện Nghiên cứu Quốc tế Trung Quốc nói với tờ Global Times rằng chuyến thăm sẽ tạo điều kiện để Trung Quốc đóng vai trò tốt hơn trong việc thúc đẩy đàm phán hòa bình ở Ukraine. TASS dẫn lời ông Qui Hongjiang nhận định, chuyến thăm của nhà lãnh đạo Belarus sẽ giúp Trung Quốc hiểu rõ hơn về quan điểm của Minsk đối với cuộc xung đột Nga-Ukraine. Vị chuyên gia lưu ý, Trung Quốc sẽ có thể nắm bắt được tình hình của cuộc khủng hoảng và đóng vai trò tốt hơn trong việc thúc đẩy đàm phán hòa bình. Theo ông, chuyến thăm của nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị tới châu Âu, chuyến đi đến Bắc Kinh của Tổng thống Belarus, cũng như các chuyến thăm có thể diễn ra của Tổng thống Pháp và Chủ tịch Ủy ban châu Âu tới Trung Quốc sẽ cho phép Bắc Kinh tìm được nhiều đối tác cùng chí hướng hơn nhằm thúc đẩy giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng Ukraine. Ông Qui Hongjiang cũng cho rằng nếu cộng đồng quốc tế, bao gồm cả Trung Quốc, có thể đóng vai trò thúc đẩy đàm phán hòa bình thì sẽ giúp giảm bớt rủi ro an ninh cho Belarus. Theo vị chuyên gia, thật lố bịch khi quy định rằng Trung Quốc không được phát triển quan hệ song phương với Nga, Ukraine và Belarus vì cuộc khủng hoảng Ukraine. Ông lưu ý, so với hành động chia phe phái và áp đặt trừng phạt của Mỹ, tầm nhìn của Trung Quốc rộng hơn và có trách nhiệm hơn nhiều. Tổng thống Lukashenko đang có chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3. Lần cuối ông gặp Chủ tịch Tập Cận Bình là bên lề Tổ chức Hợp tác Thượng Hải ở Uzbekistan vào tháng 9 năm ngoái. Các bên sau đó đã thông qua tuyên bố chung về việc đưa quan hệ lên tầm cao hơn. Thông tin khác liên quan đến khu vực châu Á.
Sau một năm đầy căng thẳng tại eo biển Đài Loan, Trung Quốc được cho là đang trở lại với các chiến lược nhằm đưa đảo Đài Loan quay về với đại lục. Hãng tin Sputnik News hôm 1 tháng 3 cho hay, trước khi diễn ra cuộc họp của cơ quan lập pháp Trung Quốc, một nhà lập pháp chỉ ra rằng việc thống nhất Đài Loan với đại lục chính là ưu tiên hàng đầu của Bắc Kinh trong chương trình nghị sự. Cụ thể, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Lý Nhất cho biết chiến lược tổng thể của Đảng Cộng sản Trung Quốc đối với vấn đề Đài Loan cơ bản đã hình thành. Các mục tiêu trọng tâm của chiến lược cũng được xác định rõ ràng. Mặc dù năm 2022 là một thời gian bất thường và có tác động nhất định, nhưng thời gian tới, Trung Quốc sẽ thúc đẩy nhanh chóng quá trình thống nhất đất nước. Ông Lý cho biết thêm. Ông Lý không nêu chi tiết kế hoạch thống nhất Đài Loan do Hội đồng Nhân dân đề xuất, nhưng cho biết Đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc vào tháng 10 đã đưa ra các nguyên tắc chỉ đạo cao nhất, bao gồm cả việc phản đối nền độc lập của Đài Loan trong điều lệ đảng. Theo Sputnik News, Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng đã ban hành sách trắng về chủ đề này vào tháng 8, lần đầu tiên sau 2 thập kỷ, nêu rõ rằng họ sẽ ngăn chặn nền độc lập của Đài Loan bằng mọi cách và thống nhất Đài Loan với đại lục một cách hòa bình nếu có thể, nhưng không loại trừ khả năng sử dụng vũ lực. Được biết, Đài Loan đã tách khỏi Trung Quốc từ năm 1949, nhưng Bắc Kinh không công nhận tuyên bố độc lập của hòn đảo này. Mặc dù vậy, Mỹ vẫn tiếp tục hỗ trợ cho Đài Loan, khiến Trung Quốc phải liên tục lên tiếng phản đối, cho rằng những hành động như vậy của Hoa Kỳ là vi phạm chủ quyền và can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Chuyển sang diễn biến đáng chú ý khác, Reuters đưa tin Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm 1 tháng 3 khẳng định các cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội sẽ được tổ chức theo đúng kế hoạch trước đó là vào ngày 14 tháng 5, chỉ hơn 3 tháng sau thảm họa động đất kinh hoàng khiến hơn 45.000 người thiệt mạng tại nước này. Phát biểu trước các nghị sĩ, ông Erdogan tuyên bố Thổ Nhĩ Kỳ sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để tiến tới cuộc tổng tuyển cử ngày 14 tháng 5. Trước đó, Tổng thống Erdogan từng nhiều lần khẳng định tổng tuyển cử sẽ được tổ chức vào ngày 18 tháng 6. Tuy nhiên, đầu tháng 1 vừa qua, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cho biết cuộc bầu cử có thể diễn ra sớm hơn 1 tháng. Bên cạnh đó, sau trận động đất hồi đầu tháng 2, nhiều ý kiến cho rằng có khả năng Ankara sẽ tổ chức cuộc bầu cử vào ngày 18 tháng 6 như kế hoạch ban đầu hoặc hoãn đến cuối năm. Tổng thống Erdogan đã phải cố gắng xoa dịu sự bức xúc của người dân khi thất bại trong chính sách kinh tế, khiến chi phí sinh hoạt tăng cao và đồng lira sụt giá. Đặc biệt, ông Erdogan còn phải đối mặt với làn sóng chỉ trích trong nước sau những phản ứng chậm trễ của chính phủ đối với trận động đất kinh hoàng nhất trong lịch sử hiện đại. Theo Reuters, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ sẽ còn phải đối mặt với thách thức rất lớn ngay trước thềm cuộc đua tranh cử tổng thống năm 2023. Theo Reuters đưa tin, hàng nghìn công nhân ở Sri Lanka hôm 1 tháng 3 đã tổ chức một cuộc đình công kéo dài 1 ngày để phản đối chính phủ tăng thuế và giá điện. Khoảng 2.000 công nhân đã tổ chức biểu tình bên ngoài một cảng ở thủ đô thương mại Colombo của Sri Lanka trong giờ nghỉ trưa. Hầu hết các ngân hàng trên toàn quốc và một số bệnh viện cũng đã phải đóng cửa trong cùng ngày do các công đoàn tham gia đình công. Theo truyền thông địa phương, những người biểu tình đã tuyên bố bắt đầu tuần lễ đen kể từ ngày 22 tháng 2. Theo đó, nhân viên của các tổ chức công và tư nhân sẽ làm việc trong trang phục màu đen và đeo băng màu đen. Bên cạnh đó, cờ và biểu ngữ màu đen cũng được treo trong khuôn viên của một số tòa nhà chính phủ. Trước đó, nhằm thuyết phục Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cung cấp gói hỗ trợ tài chính cho nền kinh tế đang bị khủng hoảng trong nước, Sri Lanka vào ngày 16 tháng 2 đã chính thức tăng giá điện lên 66%, đồng thời áp dụng thuế thu nhập mới đối với các chuyên gia từ 12,5% lên đến hơn 36% kể từ tháng 1 năm nay. Tại khu vực châu Phi, ứng cử viên của đảng cầm quyền Nigeria, Bola Tinubu, vừa được tuyên bố đắc cử tổng thống trước những tranh cãi từ các thành viên của đảng đối lập, Reuters hôm 1 tháng 3 đưa tin. Theo Reuters, Ủy ban bầu cử của Nigeria cho biết ông Bola Tinubu đã giành được 8,79 triệu phiếu bầu, trong khi đó đối thủ chính của ông là phe đối lập Atiku Abubakar có 6,98 triệu phiếu bầu. Ngoài ra, Peter Obi, một ứng cử viên được các cử tri trẻ tuổi yêu thích, được thông báo có 6,1 triệu phiếu bầu. Theo luật bầu cử của Nigeria, một ứng cử viên có thể giành chiến thắng bằng cách nhận được nhiều phiếu bầu hơn đối thủ của họ. Điều kiện kèm theo là khi tính 2/3 số phiếu bầu của 36 bang và thủ đô Abuja, số phiếu bầu dành cho ứng viên giành chiến thắng phải lớn hơn 25%. Ông Bola Tinubu, cựu thống đốc bang Lagos, đáp ứng đủ 2 điều kiện nên sẽ trở thành tổng thống tại quốc gia đông dân nhất châu Phi và đối mặt với vô vàn thách thức. Hiện tại, Nigeria đang phải giải quyết xung đột do các cuộc nổi dậy của người Hồi giáo ở phía đông bắc. Các cuộc tấn công vũ trang, án mạng và nạn bắt cóc tống tiền cũng thường xuyên xảy ra. Bên cạnh đó, tình trạng tham nhũng, nền kinh tế thiếu tiền mặt và nhiên liệu là những vấn đề mà những người phản đối đề cập đến khi cho rằng chính quyền sắp mãn nhiệm của Tổng thống Muhammadu Buhari không hoàn thành nhiệm vụ.
Các đảng đối lập cũng đã lên tiếng phản đối trong ngày 28 tháng 2 và kêu gọi Chủ tịch Ủy ban bầu cử nên từ chức khi cho rằng kết quả bầu cử không đáng tin cậy do những thiếu sót về quy trình và kỹ thuật xuất phát từ những công nghệ mới mà Ủy ban bầu cử đưa vào áp dụng. Một đoàn tàu chở khách và một tàu chở hàng va chạm trực diện ở Hy Lạp vào đêm 28 tháng 2, khiến ít nhất 36 người thiệt mạng và 85 người khác bị thương. Đây là tai nạn đường sắt thảm khốc nhất của quốc gia Nam Âu trong hàng chục năm, với toàn bộ toa tàu văng khỏi đường ray, Reuters đưa tin. 66 nạn nhân đã nhập viện, gồm 6 người nhận điều trị tích cực do tình trạng nặng. Một quan chức cứu hỏa cho biết, tai nạn xảy ra ngay khi đoàn tàu chở khách vừa ra khỏi một đường hầm. Tại hiện trường, các toa tàu nằm tứ tung, chịu hư hại nghiêm trọng, cửa kính vỡ nát và khói bao trùm khu vực. Đội cứu hộ vẫn đang tìm kiếm người sống sót. Trong đêm 28 tháng 2, một số nhân viên cứu hộ đã cầm đuốc để cố gắng tìm kiếm những nạn nhân mắc kẹt. Stuart Minanis, một hành khách 28 tuổi, đã nhảy khỏi mảnh vỡ đoàn tàu để tìm kiếm an toàn, cho biết rằng cú đâm trực diện là một cơn ác mộng kinh hoàng với tiếng nổ vang dội, sau đó lửa bùng phát. Chúng tôi lộn ngược trong toa tàu và ai nấy đều hoảng loạn. Lửa cháy ngay lập tức. Chúng tôi phát hiện phương tiện của mình đang bị cháy. Lửa xuất hiện ở bên trái và bên phải, khắp mọi nơi, hành khách Minanis kể lại. Phát ngôn viên chính phủ, ông Giannis Okinonomo cho biết, ưu tiên hiện giờ là chữa trị người bị thương, tìm kiếm người mất tích trong các mảnh vỡ và hỗ trợ tâm lý cho những người bị sang chấn tâm lý ở thành phố Larissa. Các bác sĩ tâm lý đang đến nơi. Một hành khách nói với đài truyền hình ERT rằng anh thoát ra nhờ lấy hành lý đập vỡ cửa kính. Nó giống như một trận động đất, một hành khách khác nói với ERT. Hai đoàn tàu ở trên một đường ray khi chúng đâm vào nhau. Công tố viên và cảnh sát đang điều tra nguyên nhân tai nạn. Một người quản lý thuộc công ty đường sắt Hellenic Train nói với Reuters, cảnh sát tạm giữ người điều khiển trạm đường sắt ở Larissa và đang lấy lời khai của nhân chứng. Theo Reuters, hệ thống đường sắt cũ kỹ ở Hy Lạp cần được hiện đại hóa với nhiều đoàn tàu di chuyển trên một tuyến đường ray và hệ thống kiểm soát tự động vẫn chưa được thiết lập ở nhiều khu vực. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.